以萧炎为首的单会前10选手获得进长者，并利用3巨头全力维持星域封印。萧炎敏锐察觉到隐藏在炼药师中自己的丹塔带来灭世之灾。Lúc này, chứng kiến sự sợ hãi của hai tên kia, Tiêu Viêm chỉ mỉm cười nhẹ hỏi, ta còn tưởng rằng hai người các ngươi định trốn cả đời chứ. Lời anh ấy vừa dứt, hỏa diễm trong tay liền trào dâng, chỉ trong phút chốc, nơi đây đã bốc lên một tầng năng lượng mạnh mẽ. Nhìn cỗ khí tức ấy, cái tên hồn lệ và hồn nhai sắc mặt cũng tỏ ra hết sức nghiêm trọng. Còn Tiêu Viêm, trước khi ra tay, anh ấy cười quái dị nói, nếu đã đến, cần gì phải đi vội vàng như vậy? Dứt lời, không cần nói gì, Huân Nhi đã lập tức lao lên hướng về phía hai tên kia mà chiến. Đối diện với thể công đó, hồn nhai cũng liền động thân, hắn ta như tia chớp đã lao về phía Huân Nhi và giao chiến với nàng. Nhất thời, không trung lại một lần nữa sáng lên bởi công kích va chạm. Mỗi lần hai người đánh vào, không gian lại xuất hiện những vết rách khủng bố. Cứ như thế, cả hai tạo ra một cuộc chiến đầy gay cấn, thân hình cứ như tia chớp đánh vào khiến không gian như rung động. Phía bên kia, trước khi Tiêu Viêm công kích, chỉ thấy cái tên hồn lệ đã cười lên một tiếng quỷ dị. Trên người hắn, một luồng khí hắc ám đã liền trào dâng. Chỉ trong nháy mắt, một làn hắc vụ đang ngưng tụ lại thành một cái lưỡi hái. Không chút chậm trễ, hồn nhai đã lập tức đạp hư không rồi phóng về phía trước. Khi lưỡi hái lao đi, nó lập tức xé nát hư không, khiến nó rách ra một mảng lớn, đủ để cho thấy sức mạnh của tên này là bá đạo như thế nào. Đối diện với hắn, trọng xích trong tay Tiêu Viêm cũng vung lên. Ngay sau đó, cả hai lao vào nhau mà giao chiến. Giữa những ngọn núi chọc trời, chỉ thấy hai thân ảnh như tia chớp va chạm, từng tiếng leng keng bạo phát mãnh liệt, tốc độ là vô cùng kinh người. Giờ khắc đó, chỉ thấy từng tia lửa không ngừng lóe lên, càng chiến, cả hai lại càng mạnh mẽ, không trung khi đó cũng bị cả hai xẻ ra từng mảng khiến nó rách nát, nơi đây rung động liên hồi bởi kinh khí bạo phát. Cứ thế, cả hai tạo nên một cuộc chiến đầy khốc liệt. Sau một hồi, cả hai mới tách ra, vỗ mồm vài câu, ngay lập tức trên người Tiêu Viêm, một tầng năng lượng kèm theo hỏa diễm ầm ầm bạo phát. Chỉ trong nháy mắt, khi thiên hỏa tam huyền biến thi triển, năng lượng trên người Tiêu Viêm đã ầm ầm bốc lên, khiến hồn lệ phải kinh hãi. Tuy nhiên, tên kia cũng không vừa, nhìn thấy Tiêu Viêm như vậy, hắn ta lạnh lẽo nói: "Có thể ép ta thi triển tộc văn để giải quyết, coi như là phúc khí của ngươi." Dứt lời, hai tay hắn liên tục kết ra những thủ ấn kỳ dị, xung quanh người hắn, một cơn lốc này chậm rãi xoay tròn, bao phủ lấy hắn ở bên trong. Tới đây, hồn lệ đắc ý nói: "Tiếp theo ta sẽ cho ngươi nếm thử thế nào mới là tuyệt vọng thực sự." Lời vừa dứt, hắc vụ quanh người hồn lệ đột nhiên nổ tung, mà thân hình hắn cũng biến mất một cách quỷ dị. Ngay khoảnh khắc hồn lệ biến mất, ngọn lửa màu nâu tím trên người Tiêu Viêm bỗng dồn vào nắm tay, hung hăng đánh vào không gian phía sau mình. Bùng một tiếng, tên kia vừa mới đánh vào đã liền bị kình khí hất văng về phía sau. Tới đây, hắn kinh ngạc hỏi: "Vừa rồi là tộc văn của Tiêu tộc, sao có thể như vậy?" Dứt lời, trong mắt hồn lệ lóe lên hung mang, đấu khí mênh mông trong cơ thể triệt để bộc phát, cỗ uy thế kinh khủng tỏa ra quát: "Tiêu Viêm, nộp mạng đi!" Lời vừa nói, thân hình chợt động, hắn kéo theo một mảng mây đen lạnh lẽo, lao mạnh về phía Tiêu Viêm. Đối diện với nó, hào quang chợt lóe lên trong mắt của Tiêu Viêm. Một lát sau, ấn quyết trong tay đột nhiên biến đổi. Ngay khi thủ ấn của Tiêu Viêm biến hóa, dưới mặt đất đột nhiên nổ tung lên, đất đá văng khắp nơi, giữa không trung từng hư ảnh thiên yêu khôi hiện ra. Nhất thời vừa đi ra, toàn bộ những con xung quanh lập tức chuyển năng lượng vào con màu tím ở giữa. Khi kim quang hoàn toàn nội liễm vào cơ thể, thiên yêu khôi màu tím lập tức lao đi, chắn trước mặt Tiêu Viêm, đỡ lại một kích toàn lực của đối thủ. Phía bên kia, hồn lệ khi gần tới, hắn ta gầm lên quát: "Toái hồn minh trưởng!" Ngay sau đó, trưởng ấn màu đen khổng lồ đã chụp về phía Tiêu Viêm. Nơi trưởng ấn đi qua, không gian trực tiếp sụp đổ, tạo thành những vết rách đen ngòm. Những vết rách này không ngừng túa ra từ hư vô như một cái mạng nhện. Tới đây, thiên yêu khôi đang đứng như tượng bước lên một bước, bàn chân đạp mạnh xuống hư không, lập tức tung quyền đối diện với thủ trảo kia. Uỳnh một tiếng, kình phong kinh khủng quét qua, tiếng nổ kinh thiên động địa, chỉ sợ trong phạm vi trăm dặm đều có thể nghe rõ. Cuối cùng, khi kinh khí dịu đi, chỉ thấy thủ trảo kia đã xuất hiện từng dấu hiệu rạn nứt. Bùm một tiếng, thủ ấn liền tan vỡ. Tuy nhiên, cũng ngay lập tức, một đám mây đen đã tỏa ra bao phủ hồn lệ ở bên trong. Thế nhưng chẳng có chút chậm trễ, thiên yêu khôi lập tức bay vào. Ngay sau đó, ở bên trong, hai bên quyền đối quyền hết sức quyết liệt. Giờ khắc đó, chỉ thấy kinh khí ầm ầm không ngừng bạo phát mà thôi. Rõ ràng, thiên yêu khôi quá mạnh, vừa khi lao tới, nó đã liên tiếp tẩn cho hồn lệ phải lùi lại. Hai tay liên tục chống đỡ công kích như vũ bão đang lao tới. Đã xử lý được kẻ ngáng đường, Tiêu Viêm nhìn sang thì thấy Huân Nhi và hồn nhai đang chiến đấu. Lúc ấy, chỉ thấy Huân Nhi đang dồn ép đối thủ mà thôi. Nhìn nàng, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: "Hôm nay hồn nhai bỏ mạng ở đây, không biết hồn tộc sẽ đau lòng đến mức nào." Khi trong lòng Tiêu Viêm suy nghĩ, trong mây đen đột nhiên vang lên một tiếng nổ cực kỳ lớn, hai đạo thân ảnh cũng bay ra từ trong đó. Giờ khắc đó, chỉ thấy hồn lệ tóc tai bù xù, quần áo trên người bị đánh tan hơn nửa, nơi khóe miệng có mơ hồ có một tia huyết sắc đen kịt. Lau đi huyết sắc trên khóe miệng, tên kia lẩm bẩm nói: "Không thể nào, sao tên này còn sở hữu khôi lỗi mạnh như vậy?" Tiêu Viêm phía xa tủm tỉm cười, vặn mình một cái, búng nhẹ ngón tay, thiên yêu khôi lại ngay lập tức lao lên thêm lần nữa, hung hãn nhằm về phía hồn lệ.
Cùng lúc đó, ở một nơi khác, khi hai người Tiêu Viêm đang chiếm được thượng phong, ở một nơi cách họ khá xa, Thiên Mộ đột nhiên phát sinh dị động, từng luồng sóng khủng bố trong chớp mắt đã phóng ra, khiến rất nhiều đạo thân ảnh phải lùi lại và lao đi nhanh như chớp giật. Trở lại với trận chiến, giờ khắc đó, trên bầu trời chỉ thấy trưởng ấn tràn ngập kim sắc hỏa diễm của Huân Nhi hung hăng đánh lên ngực Hồn Nhai. Chỉ vài chưởng giao phong, Huân Nhi đã liền khiến tên kia phải thổ huyết, trong mồm liên tục lẩm bẩm vài câu khó nghe. Thế nhưng đang giao chiến, đột nhiên một làn sóng khủng bố lại bất ngờ từ đâu ầm ầm lao tới. Thấy thế, Huân Nhi giật mình nói: "Đây là Thiên Mộ đại phong bạo." Dứt lời, lập tức đình chỉ thân hình, nàng quay đầu hô lớn với Tiêu Viêm quát: "Tiêu Viêm ca ca, đi mau!" Nghe được tiếng hô của Huân Nhi, Tiêu Viêm không chút chần chừ, triệu hồi Thiên Yêu Khôi lại, lao đến bên cạnh Huân Nhi. Sau đó, trong ánh mắt kinh ngạc của hai người Hồn Nhai, nhanh như chớp bay về phía lối vào của tầng thứ 3. Thấy thế, lau đi huyết sắc trên khóe môi, Hồn Nhai quay đầu lại, khóe miệng nhất thời rung lên, sau đó cả hai đều xoay người chạy như bay về phía xa. Khi hai người Hồn Nhai bắt đầu chật vật chạy trốn, chân trời phía sau họ, từng bóng đêm mơ hồ thoáng hiện. Trong lúc nhất thời, vùng đất yên tĩnh không hề có sức sống này lại xuất hiện một không khí náo nhiệt, cực kỳ cổ quái. Phía xa, Tiêu Viêm theo sát sau Huân Nhi, vừa đi vừa hỏi: "Đó là gì?" Nghe vậy, Huân Nhi đáp: "Đây là năng lượng phong bạo của Thiên Mộ, dù là cương giả đấu tôn đỉnh phong bị cuốn vào trong đó đều sẽ bỏ mạng. Phạm vi lần này của phong bạo rất lớn, chúng ta phải nhanh chóng tiến vào tầng thứ 3." Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ gật đầu, xoay người lại, nhìn hai đạo thân ảnh cũng đang chật vật lao đi phía sau, đây hiển nhiên là Hồn Nhai và Hồn Lệ. Chưa hết, còn một vài người nữa, trong đó có một người cười nói: "Không ngờ Tiêu Viêm huynh đệ đi nhanh như vậy, đã sớm tới nơi này rồi." Nghe được thanh âm này, Tiêu Viêm cũng mỉm cười, chắp tay với hai người từ phía xa, nói: "Hỏa Huyễn huynh cũng không chậm." Cứ như vậy, Tiêu Viêm cùng hai người kia trao đổi, thương lượng xong, bốn người cũng đi gần nhau hơn một chút. Phía sau, khi nhìn thấy nhóm người Tiêu Viêm và Hỏa Huyễn hội họp, sắc mặt Hồn Nhai không khỏi lạnh xuống. Tới đây, hắn lẩm bẩm nói: "Cho các ngươi đắc ý thêm một lát, đợi đến tầng thứ 3, ta sẽ cho các ngươi một kẻ đều chạy không thoát." Nói rồi, theo ánh mắt hắn ta nhìn về phía trước, mấy người Tiêu Viêm vẫn đang phóng như bay. Một hồi lâu sau, Huân Nhi mới cười nhẹ nói: "Tiêu Viêm ca ca, sắp tới lối vào tầng 3 rồi." Nghe được lời này của nàng, Tiêu Viêm và hai người Hỏa Huyễn đều mừng rỡ. Ngay lập tức, tất cả mọi người tốc độ đột ngột tăng thêm, tựa như sao băng xẻ qua bầu trời, chỉ qua vài cái chớp mắt đã biến mất không thấy tăm hơi. Không lâu sau, chỉ thấy xa xa có một bức tường năng lượng cực lớn phủ kín từ trên bầu trời xuống mặt đất, đứng sừng sững trong thiên địa. Giờ phút này, trước bức tường năng lượng đó, bốn đạo thân ảnh đang ngồi xếp bằng. Một lát sau, một người trong số đó ngẩng đầu, nhìn về phía xa thản nhiên nói: "Bọn họ đều đã đến, theo tới còn có năng lượng phong bạo." "Cổ Chân, sao ngươi còn bình tĩnh vậy được? Đây chính là năng lượng phong bạo a. Nếu bị cuốn vào, tất cả chúng ta đều không thể sống sót." "Cũng không phải là ta bình tĩnh, mà có gấp gáp cũng vô dụng. Với lại, nơi này còn có Thanh Dương Đô Thống, tình huống xấu nhất có lẽ sẽ không xảy ra." Lời hắn vừa dứt, không lâu sau, mấy đạo thân ảnh đã xuất hiện phía chân trời, chỉ trong vài cái chớp mắt đã đến gần bức tường năng lượng. Nhìn bốn người kia, Huân Nhi cũng từ từ đáp xuống đất từ giữa không trung, cau mày hỏi: "Thanh Dương đại ca, sao còn không tiến vào? Năng lượng phong bạo sắp đến rồi." "Tường năng lượng đã thực chất hóa, phải phá vỡ được nó, ta đang chờ bọn họ, muội không sao chứ?" "Không sao, chỉ là dây dưa 1 tháng với hai tên của hồn tộc thôi. Hai tên đó dám ra tay với ngươi?" Dứt lời, hắn liền nhìn chăm chăm vào Hồn Nhai và Hồn Lệ vừa mới tới đang thở hổn hển. Đến đây thì hết tập 153/5 đấu phá thương khung. Và liệu rằng tiếp theo tập 154 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!